và mình có thể thuyết phục được là cái góc nhìn này nó hợp lý. Mình không nói là người khác có hợp lý hay không, nhưng mà trước hết khi mà mình argue, khi mà mình tranh luận thì từ cái góc nhìn của mình phải thể hiện ra được là gì? Tôi nhìn nhận như vậy là có lý do, đúng không? Và nó hợp lý. Ok. Và khi mà giả sử 2 người hoặc 3 người có 3 góc nhìn khác nhau và mỗi một người đều có thể tranh luận một cách gọi là logic và thuyết phục như thế, thì chúng ta sẽ thấy là chúng ta có thêm nhiều góc nhìn mới, đúng không? Chúng ta không nhìn nhận một cách gọi là chủ quan, không có lý lẽ, đúng không? Mà khi chúng ta có góc nhìn của mình và những người khác họ cũng bảo vệ được cái góc nhìn của họ một cách rất là thuyết phục, thì chúng ta sẽ có thể nhìn nhận được cái vấn đề đấy từ nhiều góc nhìn khác nhau, và chúng ta sẽ hiểu hơn cái vấn đề, cái chủ đề mà chúng ta đang bàn luận. Thì đấy sẽ là cái mục tiêu của thảo luận, của academic discussion. Thực ra nó thì rất là dễ, đúng không ạ? Thế nhưng mà khi mà mọi người tham gia vào một cái buổi thảo luận thật sự ấy, và khi cái chủ đề đấy là cái chủ đề mà mọi người rất là quan tâm, đúng không ạ? Và mọi người có những cái góc nhìn khác nhau, thì khi mà chúng ta bắt đầu argue là cái không khí mỗi một ngày nó lại căng thẳng lên, đó. Khi mà nó cứ dần dần nó cứ sẽ đẩy lên. Lát nữa mọi người tham gia vào phần discussion của chúng ta, mọi người sẽ thấy như thế. Right. Thế thì như chúng ta đã được học qua một chút ở những cái buổi học trước, đấy là khi mà chúng ta present, khi mà chúng ta không đồng ý, đúng không ạ? Khi mà chúng ta cảm thấy là mình có góc nhìn khác thì chúng ta sẽ nên đưa ra cái góc nhìn của mình, đúng không ạ? Chúng ta nên tranh luận như thế nào để cho gọi là nó lịch sự, đúng không ạ? Và nó không cảm giác như là thiếu tôn trọng các thành viên khác trong nhóm. Okay. Thế thì như lúc nãy mọi người sẽ thấy là gì ạ? Ở trên định nghĩa người ta có bảo là gì ạ? Argue is the process of reasoning supported by evidence. Thì trước tiên khi mà chúng ta muốn tranh luận thì chúng ta sẽ tranh luận, tức là đưa ra một cái góc nhìn khác ấy. Thì so first of all you have to the first thing that you want to do is to express your opinions, but just one step prior to this, trước khi mà chúng ta đưa ra là tôi có góc nhìn như này, thì trước đó một chút chúng ta nên có một cái bước là gì? Là I acknowledge other points, tức là chúng ta sẽ công nhận cái quan điểm của người khác trước, đúng không ạ? So you have different languages to acknowledge other points. You can say that I can see your point, right? So when you argue and you start by saying I can see your voice, I can see your point, or that's a good point. So you make other people think that they are listened, right? They are understood, and you are trying to show that you are very constructive in this discussion section. Okay, you're not trying to fight. You're not trying to attack your members. You just try to acknowledge their point. You want to add on something, and you want to build, right? You want to lead your discussion section come to like an effective result, right? So you have different ways to show people that you are listened. You are listening to them speaking, right? And then after acknowledging others' point, you have you raise your opinions, and then you support your ideas by explain why do you think so. All right. So that's a good point, but that's not completely true, right? Chúng ta có thể là trước tiên chúng ta cứ công nhận cái quan điểm của người khác đã, đúng không? Tức là tôi có lắng nghe và tôi hiểu là tại sao anh lại nghĩ như thế. Thế nhưng mà cái điều anh nói cũng không phải lúc nào cũng đúng, đúng không ạ? Bởi vì làm sao? Tức là lúc này thì mình sẽ giải thích là cái lý do tại sao tôi lại không đồng tình, và mình sẽ theo sau bởi các cái thông tin, những cái luận cứ, những
là lý do, lý lẽ mà mình có được. From what I have read, from Right. what I have read. We come to the thing that we should do and we should not do. Các bạn học được listen words right up. So the speaker remember the descriptions of fight. The history represent an argument. So as I said previously, and you need to understand that arguing is not a fight, right? So you always remember that you have to disagree in a very proper manner, right? And with online discussion, then your expression of body language is quite limited. But when it comes to face-to-face learning and face-to-face discussion, then you need to be aware of your body language, right? Don't show that body language when you are speaking with is open and friendly. You don't take offense if a person disagrees with you. Don't try to intimidate on issues. Have a look at this. Another speaker don't use a loud or angry tone. Avoid negative body language when speaking. Avoid gestures that appear aggressive. Discussion etiquette. You can start preparing now. So in previous lesson, you have a sample of an academic discussion. I hope that you can have like clear understanding of how is academic discussion, right? What should leader lead your session, and how other members should participate in that session. How should they present their ideas, and how should they raise their arguments. So I have a video for you so that you can have like an observation of the group discussions. After watching this video, then we will have the practice for discussion with the topic that we have prepared, right? Which is about the appearance, and also the wildlife. Avoid negative body language when speaking. Avoid gestures that appear aggressive. Don't take offense. You have 2 minutes to prepare for it, and for the discussion you have around 10 to 15 minutes. The accent of this video is quite difficult for you to understand, but I just want you to observe the way, right? The way that every member participates in this discussion. You can start preparing now. And for the discussion you have... So you look at the way that the leader starts the conversation. So what he's doing is that he tried to introduce the topic, and he calls for the participation from all the members. And you will see that
each the person here, they are like very attentive, they focus and they respect the leader and also other members, right? Around 10 to 15 minutes. Right. You see the way that they nod their heads show that they are very like constructive and they are serious for this part. You can start preparing now. Right, so this is what you are going to have with your progress test and your final test. So after you've got your topic, you have some minutes to prepare, right? You can prepare by yourself, or you can have like you and your friend can discuss together what you are going to and what and how you are going to implement your discussion. Khi đối với cái bài kiểm tra giữa kỳ và cuối kỳ thì nó cũng sẽ giống như thế này, tức là khi mà mọi người nhận được một cái topic thì chúng ta sẽ có khoảng thời gian khoảng 5 đến 10 phút để cho mọi người có thể cùng thảo luận, tức là đối với cái chủ đề này thì tôi sẽ nói cái gì, tôi có ý gì, tôi làm như thế nào, và chúng ta sẽ cùng kết hợp với nhau như thế nào để tạo nên được một cái phần thảo luận nó hiệu quả. Rồi, chúng ta sẽ thấy cái chủ đề ở đây là gì? Brain drain là gì? Chủ đề của cái phần discussion mà các thành viên trong cái nhóm này tham gia hôm nay đấy là brain drain. Mọi người hiểu brain drain là gì ạ? Không hiểu cô ạ. Không hiểu. Vâng ạ. Không hiểu cái từ này là gì ạ? Chảy máu chất xám. Brain hai từ này đều mới cô ạ. Brain là gì ạ? Brain có vẻ là não không cô? Đúng rồi. Vâng ạ. Não bộ. Drain là? Brain là không biết ạ. Hầm cháy. Mới cô ạ, nhiều từ mới lắm. Là? Mọi người thử search đi. Brain ạ. Đang bảo là chảy máu chất xám. Đúng. Brain drain là chảy máu chất xám. Right. Chúng ta có cái từ drain có nghĩa là gì? Là sự bòn giúp kiệt quệ ra, đúng không? Thì chúng ta sẽ có brain drain là chảy máu chất xám. Thế thì chúng ta sẽ cùng xem là các thành viên này sẽ thảo luận cái vấn đề này như thế nào. Khi mà mọi người nghĩ về cái chủ đề là brain drain, chảy máu chất xám, kể cả Việt Nam đây cũng là một cái chủ đề rất là hot, rất là phổ biến trước đây, đúng không ạ? Khi nào thì chúng ta có xảy ra cái hiện tượng chảy máu chất xám ạ? Khi những người tri thức ở mình chuyển sang hết bên nước ngoài ở kiểu có cái chế độ đãi ngộ tốt, đúng không cô? Đúng rồi. Khi mà chúng ta không thể thu hút được, đúng không ạ, những cái thành phần trí thức để quay trở lại đây mà họ lại chuyển sang một cái nơi khác, một cái quốc gia khác, một cái khu vực khác để họ sống, họ làm việc, cống hiến mà. Thế thì lúc đấy chúng ta sẽ thấy là nó được gọi là cái hiện tượng chảy máu chất xám. Và chúng ta sẽ cùng xem là các thành viên này họ cùng thảo luận cái vấn đề này như thế nào. Okay. I think the time is up. Now we can actually start with the group discussion. Go ahead. Right. Now you try to observe the way that the leader lead this section. So he has the control, right, of the discussion, and he knows when to start, and he knows how to invite other, how to push other to
to feel comfortable and feel natural to raise the voice. I am totally against the fact that our people go to other countries and use their brain and their respective their knowledge and use it for their advantage when they can do so much good for our country. I support brain drain. Right. So you see that he starts the discussion by saying that he is against something. He is totally against something. So that is his point of view. And then after he finishes his part, then you see this woman's supports how the way that she supports the man's ideas. Because I feel the people have all the rights to go move to some country where they get more benefits, have more incentives, and get a better workplace. You know, the accent is quite difficult to listen to, right? Ở đây cô ấy nói cái giọng thì nó hơi bị ảnh hưởng, cho nên là nó hơi khó hiểu. Thế nhưng mà tóm lại cô ấy nói là cái gì ạ? Cô ấy bảo là gì? Cô ấy cảm thấy là ai cũng sẽ có quyền, đúng không ạ? Ai cũng sẽ có quyền được lựa chọn cuộc sống của mình, và có thể khi mà thấy những cái cơ hội và tốt cho sự phát triển thì họ có quyền được lựa chọn. Exactly. Because right, you say the way that she acknowledged others, she acknowledges other people's ideas. To some country where they get more benefits, have more incentives, and get a better workplace. Exactly. Because better in India, pay. the same job, they don't get that enough salary, Yeah. which they get abroad. Yeah. So they go abroad and Actually, the main concept of brain drain is when a government is spending some thousands and lakhs of rupees on particular people, they educate them, they train them, and instead of working in their own country, they go out and work for other countries. That is actual brain drain. Yeah, and for but that we thing just we are feel- against. Yeah, Just let me just complete my complete, point. yeah. Let me complete my point. That So now you see, we start very harmoniously, but we actually push out the atmosphere, right? People start to argue. is actual brain drain. So we are against that. Every individual has a right to go and work wherever he wants. But if a government is spending some money on you, spending his time, money, everything, giving you all the facilities, and then instead of serving your own country, you're going abroad and doing it for your benefits because you want a better standard of living and all the That's why I want to cut your point. Yeah. Just So do you notice the way the way that women's start his point of view is not very polite, right? When he's talking and she just raise up the hand and he stops immediately. instead of serving your own country, you're going abroad and doing it for your benefits because you want a better standard of living and all the that's why I want to cut your Right? So try not to do as the woman does. Right? Chúng ta sẽ thấy là cái cách mà cái cô này cô ấy chen ngang, đúng không ạ? Nó hơi mất lịch sự. Thế là khi mà chúng ta muốn chen ngang, chúng ta biết rồi, chúng ta sẽ có những cái ngôn từ, chúng ta có những cái cách khác nhau để chúng ta có thể xin phép được được chen ngang một chút, đúng không ạ? Một cách lịch sự. Còn ở đây thì anh ấy sẽ cảm thấy là anh ấy dừng lại luôn. Mọi người có thấy không ạ? point. Just because you're funding somebody's education, that doesn't mean that that person is a slave to you for life. Yes, Very he true. or her. we never. Please let me complete. Yeah, sure. He or her, whoever she or he is. Right? And he is very polite. You see the word sure? sure. Yes, as a way of acknowledging. And he's not trying to make other people feel like this is a fight. He still listens to others. Has the right to decide what's best for himself or herself. No other person, just because the person has given money for the other person's education, it doesn't really make sense that you're going to do as per whatever your And these days, education is a basic necessity Can of life. I? Yeah. But they should have some amount Right. of. And then he say, he just want to raise
the opinions in a very proper manner, right? Trying to show that he's very polite. Can I? All of Social their responsibility. all Staying No, back that's in what the I'm country. Let me complete my point. Let me complete my point. Let him talk. Let him complete. The government does not fund each and every individual in this country. It selects a group of people who are educated, who have the potential, and they are known. Like they also know that the government is funding them because the government wants them to work for the government, for India. You mean scholarships? Instead of that, yeah, scholarships and all. Instead of that, still knowing all these things, they go and work abroad. That is brain drain. Can I ask you how many scholarships were granted? I haven't heard of anyone Same getting here. a Even I scholarship haven't from the heard. Indian government. I haven't heard deserving people getting Every such person. scholarships. I've Then been please to the update US. yourself on the newspapers. No. I've been Seriously, to the US. I know what This I'm thing no, has I'm been talking happening a lot in the past. In the recent past, it has reduced a bit. I think So, every college abroad has some or the other way of scholarship. You know, half their college fees are funded. True, Through because some or the other scholarship. very true, because they are a developed nation. We are still a developing nation, which is why we need the help of these kind of individuals, these bright individuals who are so educated to stay back, build resources here, because we are looking at them to multiply resources. If they go abroad, I'm sure they're sending money back to their families in the country. But instead, if they stay here, they work, then they create more opportunities for individuals like them to rise up from the earth and help for the further development So of the you're country. trying to say First of when all, that they have to take individual, care of their family. yeah, The salary factor always supersedes all the Every factors. other factor. If government is funding these people, these candidates, then they should always take this point into consideration that these candidates also should get better salary so that they should not even think of going think abroad. of You know what? I'll tell you one It's point. just the better Major point infrastructure over there about and the money. supporting your families. You know, recently in America and UK, Indian people were banned. You know why? Because they used to go and they used to call their parents there and their senior citizens sit. Citizens are paid for it. And here, senior citizens are not doing anything. They just sit in a corner. This is like taking a racket. do you know something? There's something called unemployment fund in the US. Exactly, Even when that's you're what not I'm talking working, about. you're getting paid for something like that. So you see, they start to argue very aggressively, right? Whereas in India, there are lakhs of people who are struggling to get a That's job. what I'm trying to tell. They are calling them there for purpose. On purpose, they are Yeah, calling but them they're not doing something illegal, right? You have a right to fend for yourself and fend for your family. No. Excuse me, but all these businessmen, all these bright people that you all are talking about, should they work hard to come up or deal with the corruption, the politicians, all the dirty things that are here? Excuse me. The people that the government So gives you scholarship. see, this man's the way that he interrupts, just notice. And the way that other people do, is there any difference? And which one should you try, which one should you follow? And gives all the facilities are not the common people. They are the scientists who work for the nuclear energy, who can build all We the other people use the body language to show that they understand what he means. equipments and stuff like that. These are the people that we are talking about. Not about the IT grads who complete the engineering and go. We have no problem with that. But the scientists and all, on whom the government spends a lots of money. And to carry out any research, you need crores and crores of money. So after doing all that thing, if you go out, that is wrong. But are you So saying we- the infrastructure that is available in India is the same that is available See, elsewhere? what you are talking about, you're talking about the common man, the common Right, so infrastructure. this is just an example. So now I want you to share your opinions. How do you feel about this part? How do you feel about this discussion? Do you see the image of yourself? Mọi người có thấy mình ở trong đấy không? Yes. Bút của ạ. Chút ạ. Có ạ. Tức là khi mà cao trào ấy, tất cả đưa ra ý kiến của mình ấy, lúc đấy nó đẩy lên cao trào và lúc đấy leader cần phải can thiệp, nhưng ở đây em thấy leader cứ ngồi yên ạ. Rồi, và chúng ta thấy là bắt đầu lúc
ban đầu mọi người khi mà chúng ta chưa vào ấy, cái phần discuss, chưa vào cái phần argue ấy, thì không khí vẫn đang rất là hòa bình, đúng không ạ? Rất đang nhẹ nhàng, rất đang lịch sự với nhau. Nhưng mà bắt đầu khi mà chúng ta đến cái phần mà mỗi người có một cái quan điểm và nó trái ngược với phần của mình thì chúng ta rất là khó để kiểm soát được, đúng không ạ? Thế thì cái lúc đấy chúng ta sẽ phải tự mình sẽ phải có ý thức đến cái phần của bản thân mình, đó, cái body language của mình, kể cả cái body language và cả cái ngôn ngữ của mình, cái hành vi của mình. Và thêm một phần nữa đấy là gì ạ? Cái leader, và cái người leader ở đây phải làm tốt hơn cái vai trò của mình. Và ở đây thì leader cũng chưa thể hiện được một cái quan điểm gì cả, chỉ ngồi lắng nghe thôi. Okay, thế thì từ cái phần observe này, khi mà chúng ta quan sát những cái phần của những cái nhóm khác, ở đây là chúng ta xem ở đây là một nhóm đi, thì chúng ta sẽ phải rút ra được là cái gì tốt ở đây và cái gì chưa tốt, đúng không ạ? Khi mà các thành viên tham gia thảo luận thì có những phần nào, có những thành viên nào có điểm tốt nào, đúng không ạ? Đưa ra cái quan điểm như thế nào, rồi đồng ý với nhau như thế nào, hoặc là khi không đồng ý thì họ thừa nhận cái góc nhìn đó như thế nào, và sau đó họ mới đưa ra cái phần của mình, và họ củng cố cái góc nhìn của mình bằng những cái thông tin gì, thì chúng ta có thể học hỏi điều đấy. Thế nhưng chúng ta cũng phải rút kinh nghiệm, đúng không ạ? Lưu ý ở những cái phần mà chúng ta cảm thấy, ví dụ ở đây mọi người bảo là gì, nó giống như là một cái chơi, hoặc là họ cãi nhau, đúng không ạ? Thì chúng ta sẽ rút kinh nghiệm lại. Trong cái buổi học này, trong cái tiết học tuần này, thì chúng ta sẽ xem qua một chút về về arguing. Và thật ra cái argue nó cũng không có quá nhiều lý thuyết để mà phải nói. Cái quan trọng là để có thể tạo được một cái phần argue tốt ấy, thì chúng ta phải có kiến thức, chúng ta phải hiểu rõ cái vấn đề đó, mọi người phải nghiên cứu. So you have to research on the topic and you got the back knowledge, information, you have your ideas, you have your critical thinking. Mọi người sẽ phải có cái khả năng gọi là tư duy phản biện, đúng không ạ? Phải có cái đánh giá của bản thân mình, phải có được cái hiểu biết về cái chủ đề đấy, để khi mà chúng ta có một cái statement, đúng không ạ? Có một cái góc nhìn nào đó thì mình sẽ biết được là nó đúng hay là nó sai, mình có cái khả năng, mình có cái thông tin nào để mình đánh giá hay không. Thế cho nên là khi mà nói chung chung lý thuyết về arguing thì tất cả những cái thứ mà chúng ta đang nói từ đầu tiết tới bây giờ, thế nhưng mà để mà có thể argue một cách hiệu quả thì nó sẽ phải phụ thuộc vào từng cái chủ đề riêng và đặc thù riêng của cái chủ đề đó, cũng như là cái sự chuẩn bị của mỗi thành viên trong nhóm của chúng ta như thế nào. Nếu như mọi người không biết cái chủ đề đấy thì cái argue nó sẽ chỉ ở bề mặt thôi. Thế nhưng mà khi mỗi một thành viên đều đã nghiên cứu kỹ cái chủ đề đấy và mọi người hiểu và mọi người có cái góc nhìn riêng, có cái lựa chọn riêng, và chúng ta sẽ thấy là lúc đấy thì bắt đầu mọi người sẽ có rất là nhiều thứ để cùng nhau tranh luận, cùng nhau xây dựng cái chủ đề đó của chúng ta. Trước khi chúng ta vào cái phần practice về hai chủ đề của buổi hôm trước thì ngay từ cái tuần này mình muốn mọi người ra luôn cái danh sách các cái nhóm, và mọi người sẽ dùng cái nhóm này cho tất cả các cái phần luyện tập từ bây giờ cho đến bài thi giữa kỳ và đến bài thi cuối kỳ. Mỗi nhóm sẽ có 4 thành viên. Hiện tại lớp chúng ta có bao nhiêu thành viên nhỉ? Anh thấy nhỉ? Em không rõ cô ạ, bởi vì em phải thống kê lại. Một số người chuyển lớp tối nữa. Một số người chuyển lớp tối. Em thống kê lại rồi em bảo cô sau. Ok. Không có ai chuyển vào lớp mình nữa mà thế. Đó, thì có người chuyển đến, người chuyển đi đó. Em phải thống kê lại. Rồi, thế thì cái danh sách thì là anh thấy sẽ xem lại, và sau đấy thì mọi người sẽ gửi lại cái danh sách lớp cho mình. Không biết là có chia đều được cho mỗi nhóm 4 người hay không. Nếu mà thừa ấy thì có thể 5 người cũng được, 4 đến 5 người, nhưng mà tốt nhất là 5 người. Tốt nhất là 4 người. Bây giờ chúng ta sẽ qua cái phần luyện tập, right? Discussion practice. Chúng ta nhớ cái chủ đề hôm trước mình có nhờ mọi người về chuẩn bị trước là gì không ạ? Mọi người đã có thời gian để đọc qua chưa? Chuẩn bị chưa?
Sao yên lặng vậy? Thì hỏi mọi người làm cho mọi người đều yên lặng. Cái bài về endangered animals. Yes, endangered animals and also có parents. appearance thì chưa nhưng mà dangerous the animal thì đọc rồi. Chúng ta có một số những cái câu hỏi gợi ý như thế này. Đây chỉ là câu hỏi gợi ý thôi, còn mọi người có thể triển khai theo các cái góc nhìn khác nhau. Bây giờ mình sẽ chia mọi người vào nhóm và chúng ta sẽ cùng tiến hành thảo luận với nhau về cái chủ đề đấy. Chúng ta sẽ nhớ là phải chọn được một leader, đúng không ạ? Và người này sẽ giúp chúng ta dẫn dắt từ đầu đến cuối, đưa ra câu hỏi. Khi mà các thành viên đang không biết phản luận cái gì thì chúng ta sẽ cùng đưa ra câu hỏi, đưa ra cái góc nhìn là hôm nay chúng ta sẽ thảo luận cái chủ đề này từ cái góc nhìn nào có thể hỏi và cùng khuyến khích các thành viên tham gia vào cái phần examples of positive value. Chị đây, rất phút. Một nhỉ? Sales best how much bao nhiêu bán chất cấm bằng hiếu và sẽ được chúng qua lưu thanh ra nghĩ là người buôn prefer thích sale baby rồi người là Amazon. How do you think the traffic Bây giờ nhóm mình làm tí đã. Alo, mọi người đâu nhỉ?
chưa thấy ai sao? Em vừa mới nói xong mà chẳng thấy ai trả lời. Em mày tắt mic luôn. Chị thì thấy một. Thì thôi tóm lại là bây giờ là làm cái gì nhỉ? Em quên chưa bật mic chị ạ. Em quên chưa bật mic. Thế là làm cái bài về argument về cái gì đấy ạ? Endangered animal à? Appearance. Endangered animal đi. Vậy hôm qua cô Alo. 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 Em chuẩn bị vác xe ra ngoài đường đi làm đây. Bây giờ mình làm về cái endangered animal nhá. Ok. Không như hôm qua hình như là cô phân loại cho mình, ví dụ như là các cái loại này nó ở các cái, tức là ở theo phân loại theo cái khu vực sống ở dưới biển, có những cái loại gì ở trong rừng hay là đúng không nhỉ? Thì trước tiên mình phân loại đúng không? Đây như là argument mà thì đưa ra một câu hỏi này, xong rồi là cũng bàn luận thôi. Đó là vậy. Mình có thể sử dụng câu hỏi ở trong cái câu mà cô giáo cho ấy chị. Tức là tại sao mà động vật này bị đe dọa? Em nghĩ là argument nhỉ? Để có ý kiến khác nhau nhỉ? Cái nào mình nó có thể nói được hai mặt đấy. Hôm trước thì cái bài hôm qua thì người ta nói về cái săn bắt các cái loài động vật này ấy, thì người ta cũng tranh cãi về hai mặt ấy. Một người thì cho rằng là cái việc tranh cãi cái hunting này thì nó làm cho các cái animal này nó bị tuyệt chủng ấy, nhưng mà một người khác thì cho rằng là không phải như thế, và cái nguyên nhân tuyệt chủng đó là một cái nguyên nhân khác nữa. Là mình sẽ đi theo một số câu hỏi, ví dụ như là what caused animal to become endangered, tức là những cái nguyên nhân nào mà khiến cho những cái loài động vật này nó trở nên bị đe dọa. Luật
Đấy. Nó có một số các cái nguyên nhân, ví dụ overhunting là săn bắt quá mức, hoặc là overhunting khai thác là cái đánh bắt nó quá mức ấy. Rồi là về cái habitat loss, tức là cái môi trường sống nó bị mất, môi trường sống bị thu hẹp ấy, nó khiến cho những loài động vật này hay là nguyên nhân thứ ba là high specialized species, hay specialized species, nghĩa là những cái loài động vật này nó quá là đặc biệt. Cái loài động vật kiểu là loài động vật hiếm ấy, thì cái việc nó bị tuyệt chủng thì gì nữa nhỉ? Pollution này, human này, wildlife conflict này, xung đột giữa cái môi trường sống của con người với môi trường sống tự nhiên, disease, dịch bệnh này, hoặc là low birth rate này, tỷ lệ sinh thấp, high genetic đấy, đại loại là nó có một số các cái nguyên nhân khiến cho cái loài động vật này nó bị loạn. Mình có thể thảo luận hết tất cả hay là mình chỉ chọn một trong các cái này để mình thảo luận? Em nghĩ em chọn một trong chọn mấy cái đó để thảo luận thôi, chứ còn nhiều quá thì không có thời gian nữa. Có thời gian là cái này là cũng khó mà. Tôi nhầm, không ai lên tiếng ha. Còn với ai thảo luận gì? Dạ em đây chị. Em vẫn nghe mọi người thảo luận. Vân Đào đang on the way à? Em cũng thật bị on the way. Sao? Bắt đầu nói đi, rồi còn nó 2-3 phút cũng ok mà. 20 phút thì em nói được. Mỗi người cứ chọn một cái nguyên nhân của nó thôi. Hôm qua em còn không thèm chụp lại cơ, nguyên nhân những cái gì. À hôm qua học bài gì đấy chị? Em hôm qua cũng học về cái hunting đó, cái endangered species đó, những cái loài động vật bị đe dọa đó. Hôm qua em cũng học. Câu hỏi của mình đưa ra là gì nhỉ? What are the costs of the what caused animal to become endangered? What caused to become endangered? Ai nói trước đi. Mọi người đã nhận được câu hỏi gợi ý ở trong chat box chưa? Chat box à? Em không thấy thông báo gì có chat box ạ. Ở trong chat box mình đã có thông báo. Không có, của em vào bằng điện thoại nên có khi không nhận được người này. Em cũng phải thử điện thoại luôn. Không ai có à? Em không nhận được trong chat box.
người chụp nhanh lại màn hình mà mình đang share để chúng ta có thêm cái câu hỏi gợi ý để tham gia cái phần thảo luận này. Mọi người thấy được không ạ? Có ạ. Chụp xong rồi cô ạ. Rồi, ok. Chúng ta chọn leader đi ạ, và chúng ta sẽ thảo luận cái phần này của mình. Nếu chúng ta yên lặng quá. Lát sau mình quay lại, hy vọng là mọi người đang tham gia vào cái phần thảo luận của nhóm chúng ta nhé. Nhưng ơi em làm leader nhé. Ôi em còn đang trên đường, em còn đang chuẩn bị trên đường đi rồi đó. Chị Trang đi. Em Đang đang có bao giờ chị Hương đúng không? Bây giờ chị Hương nói đúng không? Thôi chị làm đi. Không, nhưng chị đang giặt đi. Không, chị đang giặt. em đang nấu cơm chị ơi. Em chuẩn bị đang trên đường đi, chỗ đi lên chỗ làm bên này. Khổ ghê luôn. Bây giờ cứ bây giờ nói đi. Cứ làm đi nhá. Cứ làm đi, xong rồi mỗi người cứ chọn một cái chủ đề mà cô chụp ý, để mình thảo luận thôi. Ví dụ cái câu đầu tiên. Em chuẩn bị đi trên đường bây giờ á, nên là em chỉ nói được một vài câu trước thôi, xong rồi sau đó mọi người tự dẫn dắt á. Nói chung là nhóm mình thì thôi, nhưng cứ ở lại làm leader đi, em nói lưu loát nhất thì em cứ làm đi, xong rồi có gì mọi người cũng mỗi một người một câu để nói mà, không phải leader nói hết đâu. Leader chỉ ngồi nghe thôi, như cái thằng ban nãy nó ngồi nó nghe nó cười. Nhưng lát em lên trên đường đi, đang trên đường đi thì không nghe được đâu nha. Không bây giờ sao, mình nói trước nha. Không sao. Bây giờ mỗi người thì mình chọn một cái để tìm hiểu, để nói. Ví dụ câu đầu tiên này: which animals, fish and plants do you think are most endangered? Câu đầu tiên ai sẽ nói nhỉ? Ok, chị có nghe được em nói không nhỉ? Có. Okay, hello everyone. Today the topic, you know that the animal right now is to become endangered day by day. We can discussion and argue about what are the causes of animal becoming endangered. Okay, so Miss Hương, do you have any idea? Yes, I think there are many reasons. There are many reasons for the endangered animal. First, I think overhunting or overharvesting. A recent study suggests that the reason for the mass extinction of large animals like fish or camel, like fish or plants in the America between hundreds ago was how today humans hunted them into extinction. The cause of some high extinction today involved in the activity of humans. Bây giờ triển khai ý kháng sinh thế nào? Kháng sinh là mọi người people có nghĩa là want to get benefit hoặc là gì get more money á, hoặc là có thể là một số người kiểu như không có việc làm với các thứ kia hay là gì đấy thì họ có muốn là kiếm tiền á, phi lợi nhuận á, có nghĩa là trái với lại kiểu như là pháp luật đấy, legally á, kiếm được nhiều lợi nhuận hơn thì mục đích hunting for money, hunting for sport, or hunting for food, like dangerous animal. The second, I think
The second reason is habitat loss. There is one of the biggest reasons for the decline of species, both in the animal world and plant world. Many species in our world today are become endangered due to a loss of their primary habitat, deforestation, agricultural threats, or water extraction, mining and human migration have either destroyed the only habitat the species can survive in or driving the species to a fragmented habitat. Tức là cái do cái chặt phá rừng này, rồi là do sự mở rộng của cái hoạt động nông nghiệp này, rồi là do cái nguồn nước nó bị ô nhiễm này, rồi do các hoạt động về khai thác, rồi di dân của con người, nó khiến cho các cái môi trường sống của các cái loài động vật này nó bị thu hẹp, và nó cũng khiến cho cái loài động vật này nó bị mất đi, do mất đi cái môi trường sống. Thì cái cost này thì có thể là hai nguyên nhân, hunting và cái habitat loss. Còn các bạn khác có ý kiến due to human activity, đúng không? Chị đúng nói rồi. là Đúng rồi, là due to human activity. Deforestation này, agricultural threat này, water extraction này, mining này, human migration, tức là di dân của con người. Còn ai có ý kiến gì nữa không? how about me, Chan? Yeah, I'm here. Well, I totally with Bithum about the cost extinct wildlife, and I think that's many people human activity with biodiversity, and people hunting animal, and so that's the government should do what they can to prevent with animal from being poached uncontrollable, and especially many young people can volunteer to inform visitors on the importance of the wildlife in conservation area. This is my idea for share with discussion, group discussion. Okay, Michan, you mean that the solution of the animal to become endangered, right? Yes, exactly. And besides, many people should I think the government should regulation about wildlife conservation, which implemented at the end of the year, and control people hunting wildlife. That is my idea. Yeah. Em nói thế thôi chị ạ, em cũng không biết nói gì. Ý của em là chính phủ và người dân thì nên biết cái nạn săn bắn của con người ấy, thì nên chính phủ nên bảo tồn hoặc là có những cái biện pháp ngăn chặn cái đấy.
Dạ. Okay, so in my opinion, I think that the reasons of the animal to become endangered are there is loss of genetic variation, because you know that genetic variation is the diversity found within a species. So if a wild human being, wild humans hunt the animal, right? But genetic variation allows species to adapt to changes in the environment. So the greater the population of a species, the greater is genetic variation. So a loss of genetic variation can occur naturally. For example, cheetahs are the poisonous species native to Africa and Asia. So some animals cannot adapt to changes in the environment as quickly as other animals. And so besides, human activity can also lead to a loss of genetic variation. For example, overhunting and overfishing have reduced the population of many animals. You know that, right? Mm-hmm. And it leads to a breeding pair, and so with fewer breeding pairs, genetic variation shrinks. Yes, you are right, Chang. The government and the citizen have to do something to protect the animal right now. So for the second question, we have to discuss about what do you think the growing list of endangered species says about humankind. Hello? I cannot hear some voice here. Yes, I'm here. I'm just hear a question for the leader, but I don't have any idea about the question. About humankind. Có nghĩa là về lòng của con người ấy. À thế hả chị? Ôi em không hiểu không dịch được cái từ đấy luôn á. Có nghĩa câu đấy nó là cái gì nhỉ? Bạn nghĩ gì về cái đúng rồi, thử cái có nghĩa là cái danh sách mà những cái loài mà nguy hiểm tăng lên thì nói gì về cái nói về con người ấy chị? Cái là lòng tử tế hả chị? Lòng tốt bụng mà. Thế là thế nào? Có nghĩa là những cái động vật nguy hiểm càng ngày, có nghĩa là động vật càng ngày càng gặp nguy hiểm ý. Ví dụ overhunting đúng không? Có nghĩa là mọi người sẽ có nghĩa là săn bắt quá mức này, rồi là ví dụ overfishing có nghĩa là câu quá mức để có thể là duy nhất là đi bán các thứ này kia, ví dụ thế. Đó, các cái loài động vật ví dụ như là về loài báo này, rồi tất cả ví dụ về tê giác này, đúng không? Với cả về kiểu như là cá mập các thứ này kia ấy cũng bị săn bắt được các thứ này nọ ấy, thì nó nói những điều trên, những cái điều đấy thì nói gì về cái kiểu như cái về con người ấy. Đây là nó ảnh hưởng đến con người, không phải ảnh hưởng đến con người chị ạ, có nghĩa là nói gì về con người, ví dụ là con người của mình càng ngày càng kiểu như là trở nên kiểu như thực dụng hơn này, đó, thực dụng hơn này, rồi là không quan tâm đến môi trường, không quan tâm đến các loài động vật, không quan tâm đến việc bảo vệ động vật ý, không quan tâm đến môi trường này, rồi là không quan tâm đến các loài khác, chỉ quan tâm đến mình thôi, đúng rồi. Selfish, có nghĩa là selfish, đó. Selfish,
about the money. Đúng rồi đấy ạ. Người ta đang muốn bàn đến về con người ấy, có nghĩa những cái điều đấy nói gì về loài người ấy, những cái điều đấy, tất cả những điều đấy nói gì về loài người đó. Đó là mình đang muốn bàn nhau về câu đó là câu cuối cùng. Thì mình cứ nói là bởi vì con người là hiện nay càng ngày kiểu như máu lạnh, con người càng ngày càng ác ấy. Máu lạnh là cái gì? Đúng rồi. Bây giờ từ máu lạnh là từ gì? Em còn nói chưa biết từ đấy. Khâu blood trời. Thanh cận. Không phải đâu, không ai nói từ đấy. Nghe rất là good for words. Cái câu này có một cô mà chị mình nói nhưng mà rồi mình nói là lý do rồi nhá. Bữa đấy chị cũng nói là về những động vật nào, về loài cá nào, về đúng rồi, mình đã nói rồi đúng không? Xong rồi tại sao đúng không? Câu 1, câu 2 mình đã bàn rồi nè. Rồi câu 5 cũng nói rồi, Trang vừa nói câu 5 xong. Mình chỉ còn câu 3 và câu 4 thôi. Câu 4 thì là 40% của cái việc mà organic và tất cả các được có là bị tại sao? Cái câu đó còn khó hơn cơ. Kiểu là 40% của tất cả những cái loài này đều bị đe dọa. Đúng vậy. Cái cause and effect thì mình đã nói bàn nhau rồi gì. Thực ra câu 4 này nó cũng kiểu như dạng khó đúng không? Vâng. Cái effect mình nói chưa nhỉ? Tức là cái việc mà các cái loài này nó bị diệt chủng ấy thì nó có ảnh hưởng như thế nào? 40% tất cả các loài sinh vật trên của một số diện. Bạn nghĩ gì về điều này? Mình nói rồi mà. The cause và effect. Cái effect mình chưa có nói đâu. Mình chưa nói effect đúng không? Đúng rồi. Tức là khi mà các loài động vật này nó bị đe dọa ấy, thì nó sẽ làm cho cái đa dạng sinh học nó trở nên nó sẽ làm đa dạng sinh học là gì vậy chị? Biodiversity. Diversity cái gì nhỉ? Biodiversity ạ? Đa dạng đó. Diversity là sự đa dạng rồi. Còn về sinh học liên quan đến đây có một từ khác cơ. Hay là ecosystem mà chị, hệ sinh thái. Hình như đa dạng sinh học là biodiversity sao ấy. Gốc bio là gốc sinh học ấy. Em đoán thế. Và biodiversity. Em nhớ có cái từ gì mà bio á. Biodiversity là đa dạng sinh học. Thay đổi cái đa dạng sinh học đúng không? Mẹ rán cá này nhá, con cho rán không? Chị còn vứt ra cái chậu quần áo. Em đang rán cá rồi. Tí nữa em sợ cô quay lại em không có bàn nhau á. Tại sao lúc cô đi thì bàn nhau và lúc cô bảo không bàn nhau ta? Em phải đi bây giờ đây nè. Sao mọi người bàn nhau về cái câu con đi nhặt hết Vân đâu nhở? Vân đâu nhở? Vân thì Vân giải về đâu nhở? Đào thì Vân ơi. Vân Đào. Đào thì Vân đâu rồi? Con ơi. Con không biết một cái này. Đọc đi. Có thể điền vào ô trống những số nào? Đấy. Ôi hay là dừng lại đó nhờ, em phải đi đây. Chị vô vào để hú một tiếng. Có thể nói nốt cái phần về effect cũng được.
thôi, chị Hương làm leader nha. Em đi trên đường một xíu đây. Không, chị đi giặt nốt đây. Đi thôi đi, thế đó đẹp đi. Bây giờ cô vào thì bây giờ sợ này. Thế thôi kệ, không sao đâu, mình muốn em ấy đâu, ấy rồi mà. Nhá. Có gì Trang đâu nhỏ, Trang thì đã ăn nấu cơm xong chưa, dám đá xong chưa?
activity. Tình trạng preservation. Ôi, cho em hỏi một chút là xong chưa mọi người nhỉ? Back. Welcome back, everyone. So you have just have opportunity to have group discussion. So I visit some of your rooms, and I have my observation in the way that you participate in your discussion and the way that some leaders lead the group discussion. I don't see you join my session. No, I joined in your group. I joined your room. I joined every room. Regulation. Because you focus too much on your group discussion. You didn't notice my participation. I just ignore. I just kidding. We discuss two topics. Yes. I've seen. Right. Some of the group discuss on wildlife, and some of you discuss on the appearance. Like in Miss Ngun's group, right? So, do you have any comments or any feelings of your group discussion? You have any problems when you participating in your group discussion? Yes, in my group, I think that everybody take part in our group enthusiastic. Yeah, I agree. I agree. Yes, but the problem is I think we don't have enough time to finish all the questions on the list. It's too much. History. And Yeah. yes, and we should practice more in pronunciation, and we have some grammar mistakes. Yes. History. So, Our atmosphere is very warmly. I think it's good. that's good. That's very good. That is a very successful leader, and also from the members, right? That's good. Okay. When I visit some of the groups, then I see that you say the topic is like too difficult for you, or the questions, right? The questions you may not have enough preparation, or the thing that you have researched just doesn't fit to answer the questions. So I hope that we can have improvement on that, have better preparation. So next week we are going to discuss about national stereotypes. Let me share with you this. Right? Can you see it? So this is an example. So notice the tone. This is the topic. And this material I will like upload on Google Classroom platform so that you can use it and search for more information and prepare for the next lessons. Now I'd like to take your attendance for today's lesson.
Trần Thị Vân Anh. Trần Thị Vân Anh. Dạ. Trần Thị Vân Anh có không ạ? Có ạ. Có. Có không ạ? Có không? Vắng. Nguyễn Thị Phương Trâm. Có ạ. Có. Trần Thị Chi. Vắng. Đoàn Anh Dũng. Vắng. Phan Tiến Dũng. Vắng. Tạ Thị Hà Giang. Vắng. Phạm Thu Hà. Có ạ. Có. Hồ Thu Hiền. Vắng. Nguyễn Thị Huệ. Để xin họp bởi vì bạn đã hồi hoạt động. Phép. Trần Lan Hương. Có. Có. Bùi Thị Huyền. Có. Có. Vũ Thị Minh Huyền. Có ạ. Có. Lê Thị Ngọc Lệ. Có ạ. Có. Lại Phương Liên. Có ạ. Có. Triệu Thị Nga. Có ạ. Có. Đặng Thị Ngân. Có ạ. Có. Trần Văn Trọng Nghĩa. Có. Có. Nguyễn Thị Nhung. Nguyễn Thị Nhung. Vắng. Dạ có ạ. Có. Nguyễn Thị Em Sinh. có ạ. Ok. Nguyễn Thị Sinh. Có ạ. Có. Trần Thị Minh Tân. Dạ có ạ. Có. Đỗ Văn Thế. Có ạ. Có. Nguyễn Minh Trang. Cha bạn bảo xin học lớp tối ạ. Bảo bạn tin cho cô rồi nhưng mà biết bạn nhắn tin mà nhắn chưa ạ? Bạn đã bị tin chuyển lớp tối. Rồi. Thế là mình đã nhận được thông tin là chị Trang sẽ không ở trong lớp chúng ta nữa cho cái môn speaking này đúng không ạ? Đào Thị Hồng Vân. Đào Thị Hồng Vân và Đoàn Thị Phượng. Phép. Phép xin nghỉ đồng. Rồi. Nguyễn Thị Xuân. Cô Xuân chuyển lớp 4 ạ. Chuyển lớp 4 ạ. Tân nên chuyển hạn hay sao đúng không? Xuân chuyển hạn. Nếu trước bạn đi học ở trên này. Rồi. Thế thì các cái tài liệu để chuẩn bị cho tiết học tiếp sau mình sẽ up lên Google Classroom cho lớp chúng ta để mình tham khảo và mình nhớ dành thời gian ra để nghiên cứu thêm nhé. Hoặc trong cái quá trình học mình có cảm thấy cái gì, có cái vấn đề gì thì mọi người cứ feedback lại cho mình để chúng ta có thể gọi là mutual understanding, hiểu nhau tốt hơn để chúng ta có thể có những cái điều chỉnh phù hợp. Anh Bắc bây giờ mới hiện lên, lúc nãy điểm danh mình không thấy đâu. Vâng ạ. Cảm ơn cô ạ. Okay, so thank you for your attention.